Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một thay đổi cực kỳ quan trọng trong quản lý đất đai ở Việt Nam, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Đó là việc Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã được quyền cho cá nhân chuyển mục đích sử dụng đất, một bước cải cách mà người dân nông thôn mong chờ bao lâu nay. Và để giải thích rõ, tôi mời chuyên gia bất động sản Phan Anh tham gia cùng chương trình. Chào anh Phan Anh. Chào MC Nguyễn Tâm, chào tất cả các bạn đang nghe podcast. Thật sự đây là một bước tiến lớn, không chỉ về mặt thủ tục hành chính, mà còn về quyền lợi trực tiếp của người dân. Anh có thể chia sẻ, trước đây thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất diễn ra thế nào không? Vâng, trước đây, theo luật đất đai 2013, mọi hồ sơ chuyển mục đích của cá nhân phải lên Ủy ban Nhân dân cấp huyện. Nghĩa là dù bạn chỉ muốn chuyển 200 mét vuông đất vườn sang đất, bạn vẫn phải đi nộp hồ sơ lên huyện, chờ phòng tài nguyên và môi trường thẩm định rồi đợi chủ tịch huyện ký duyệt. Nghe đã thấy rườm rà rồi. Có những bất cập gì nổi bật không, anh? Hai điểm khiến người dân than phiền nhiều nhất là thế này. Một là thủ tục quá rườm rà, tốn thời gian. Có người ở xa phải chạy lên chạy xuống mấy lần chỉ để bổ sung thêm vài tờ giấy. Có khi mất cả tuần mà hồ sơ vẫn chưa đâu vào đâu. Hai là cấp huyện thì quá tải, còn cấp xã lại biết rõ nhưng không được quyền quyết. Cán bộ địa chính xã nắm từng thửa đất, biết rõ quy hoạch ra sao, nhưng họ chỉ được phép hướng dẫn, không có quyền ký duyệt. Thành ra việc gì cũng phải chờ huyện, khiến quá trình xử lý bị chậm lại. Vậy từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, khi luật đất đai 2024 và Nghị định 151/2025 DCP có hiệu lực, chuyện gì thay đổi thưa anh? Nghị định 151/2025 EDCP, điều 5, khoản 1, điểm quy định. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện có thể chuyển giao thẩm quyền cho Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã trong một số lĩnh vực, bao gồm giao đất, cho thuê đất và cho phép chuyển mục đích sử dụng đất đối với cá nhân. Điều đó có nghĩa là từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, Ủy ban Nhân dân xã sẽ chính thức ký được quyết định cho cá nhân chuyển mục đích sử dụng đất. Oa, như vậy người dân chỉ cần làm việc với xã, không phải lên huyện nữa. Chính xác. Và điều này mang lại 3 lợi ích lớn. Một là giảm thủ tục, rút ngắn thời gian chờ đợi. Hai là chính quyền cơ sở chủ động hơn, phục vụ dân tốt hơn. Và là minh bạch hơn, giảm tiêu cực. Anh có ví dụ minh họa không, để các bạn nghe hình dung rõ? Tất nhiên là có khác biệt rõ rệt. Lấy ví dụ nhé, anh Minh ở xã Long Thới, huyện Cần Duộc, tỉnh Long An muốn chuyển 300 mét vuông đất trồng cây lâu năm trong khu dân cư sang đất ở. Trước ngày 1 tháng 7 năm 2025, anh phải chạy lên huyện nộp hồ sơ, chờ duyệt từng bước. Tính ra mất khoảng 20 đến 30 ngày, chưa kể tiền xe đi lại, ăn uống, chi phí phát sinh đủ kiểu. Sau ngày 1 tháng 7 năm 2025, nếu xã Long Thới được phân quyền phê duyệt, anh chỉ cần nộp hồ sơ ngay tại Ủy ban Nhân dân xã. Thời gian xử lý có thể rút xuống còn 7 đến 15 ngày, mọi giấy tờ được ký duyệt ngay tại địa phương, vừa đỡ mệt, đỡ tốn kém, mà người dân cũng cảm thấy thuận tiện và gần gũi hơn nhiều. Rõ ràng là tiện lợi hơn hẳn. Vậy cơ sở pháp lý nào đảm bảo xã không ký tùy tiện, thưa anh? Đây là phần rất quan trọng mà ai muốn chuyển mục đích sử dụng đất cũng cần nắm. Theo Điều 116 Luật đất đai 2024, mọi việc phải dựa trên 3 căn cứ chính. Thứ nhất, dự án đầu tư hoặc là quy hoạch đã được phê duyệt. Nếu chuyển đất trong khu dân cư, khu thương mại hoặc là hạ tầng nông thôn, cơ quan xét duyệt sẽ căn cứ vào kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện, quyết định chấp thuận dự án và văn bản phê duyệt nhà đầu tư. Ví dụ, một công ty muốn chuyển 1 hectare đất trồng cây sang đất ở để xây khu dân cư. Ủy ban Nhân dân xã chỉ ký duyệt khi dự án đã được phê duyệt hợp pháp. Thứ hai, quy hoạch sử dụng đất và quy hoạch đô thị. Với hộ gia đình, cá nhân, xã xem xét dựa trên quy hoạch sử dụng đất cấp huyện hoặc là quy hoạch phân khu. Ví dụ, chị Hương ở ngoại thành Hà Nội muốn chuyển mảnh vườn sang đất ở nếu thửa đất nằm trong quy hoạch đất ở đã được phê duyệt, xã cho phép. Nếu không, hồ sơ sẽ bị từ chối. Thứ ba, trường hợp riêng lẻ, không thuộc dự án hay đầu tư cụ thể. Chính phủ sẽ ban hành hướng dẫn chi tiết để xã thực hiện đúng luật. Không có chuyện xã thích thì kia, mọi quyết định đều phải minh bạch và có căn cứ pháp lý. Vậy anh có thể nói cụ thể hơn các loại đất nào bắt buộc phải xin phép khi chuyển mục đích không? Có thể tóm gọn 4 nhóm đất chính mà người dân thường quan tâm khi muốn chuyển mục đích sử dụng như sau. Nhóm 1, đất nông nghiệp quan trọng, đất trồng lúa, rừng đặc dụng, rừng phòng hộ, rừng sản xuất. Những loại đất này gắn liền với an ninh lương thực và cân bằng sinh thái nên việc chuyển đổi rất nghiêm ngặt. Ví dụ, một hộ dân muốn chuyển vài nghìn mét vuông đất lúa sang đất ở thì bắt buộc phải xin phép cơ quan chức năng. Nhóm 2, đất nông nghiệp sang đất phi nông nghiệp, thường là đất ở. Đây là nhóm phổ biến ở vùng ven đô, ngoại thành, nơi nhu cầu xây nhà dân sinh cao. Ví dụ, anh Tuấn ở Hóc Môn muốn chuyển 400 mét vuông đất trồng cây lâu năm sang đất ở để xây nhà riêng. Nhóm 3, đất phi nông nghiệp nhưng chưa phải đất ở sang đất ở. Loại đất này cần điều chỉnh quy hoạch đô thị và hạ tầng kỹ thuật vì nó ảnh hưởng đến kế hoạch phát triển chung. Nhóm 4, đất công trình sự nghiệp hoặc đất công cộng có kinh doanh sang đất sản xuất. Việc chuyển đổi phải đảm bảo sử dụng đúng mục đích ban đầu, tránh thất thoát tài sản nhà nước.
Thế còn người dân cần lưu ý gì khi làm thủ tục ở xã từ 2025, thưa anh? Khi muốn chuyển đất trồng cây thành đất, bạn cần nhớ mấy điều quan trọng. Một là chuẩn bị giấy tờ đầy đủ, đơn xin chuyển đất theo mẫu có sẵn, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bản sao CMNDTD và sổ hộ khẩu. Nếu có giấy tờ chứng minh thửa đất nằm trong quy hoạch. Hai là hiểu rõ tiền phải nộp, có thể phải trả phần chênh lệch giá đất. Ví dụ, nếu đất trồng cây giá 500.000 đồng trên mét vuông mà đất ở giá 2 triệu đồng trên mét vuông thì bạn phải trả 1.500.000 đồng mỗi M2 chênh lệch. Phải là không được làm chui. Nếu xây nhà hay làm gì trước khi được phép, có thể bị phạt đến 200 triệu đồng và buộc trả lại đất như cũ. Anh có thể so sánh trước và sau ngày 1 tháng 7 năm 2025 để mọi người dễ hình dung. Hãy tưởng tượng anh Minh ở xã Long Thới muốn chuyển 300 mét vuông đất trồng cây lâu năm sang đất. Trước đây, việc này thật sự lằng nhằng và tốn sức. Anh phải chạy lên Ủy ban Nhân dân huyện, nộp hồ sơ ở phòng Tài nguyên và Môi trường rồi chờ duyệt từng bước. Thời gian, ít nhất cũng 15 đến 30 ngày, chưa kể tiền xe đi lại, ăn uống và mấy lần bổ sung giấy tờ. Hồ sơ sa rân, muốn kiểm tra cũng không dễ dàng. Nhưng từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, mọi chuyện thay đổi hẳn. Ủy ban Nhân dân xã Long Thới được ủy quyền ký duyệt nên anh chỉ cần nộp hồ sơ tại bộ phận một cửa của xã. Thời gian xử lý rút ngắn còn 7 đến 15 ngày, chi phí đi lại cũng giảm và anh Minh có thể theo dõi hồ sơ ngay tại địa phương mà không phải lo lắng. Nói tóm lại, trước đây là chạy marathon, còn bây giờ là đi bộ thong thả, vừa nhanh, vừa tiện, vừa tiết kiệm. Anh Minh nhìn bảng so sánh là thấy ngay. Cơ quan ký duyệt từ huyện xuống xã. Nơi nộp hồ sơ từ phòng Tài nguyên và Môi trường huyện sang bộ phận một cửa xã. Thời gian rút từ 15 đến 30 ngày còn 7 đến 15 ngày. Chi phí đi lại từ cao thành thấp. Mức độ tiếp cận từ xa dân thành gần dân, dễ giám sát. Điều này chứng tỏ phân quyền xuống xã không chỉ giúp người dân bớt vất vả mà còn minh bạch và hiệu quả hơn. Vậy thì quá tuyệt vời. Quy định mới giúp tiết kiệm thời gian, công sức, nâng cao quyền tự chủ của cấp cơ sở, đồng thời bảo vệ quyền lợi người dân. Đúng vậy, nhưng vẫn còn thách thức như là trình độ cán bộ xã không đồng đều, nguy cơ quá tải tạm thời khi hồ sơ nhiều, thiếu công cụ giám sát trực tuyến, dễ dẫn tới sai sót. Bộ Tài nguyên và Môi trường cần tập huấn, hướng dẫn, giám sát nghiêm ngặt, chỉ xã đủ điều kiện mới được ủy quyền. Tóm lại, với người dân đây là tin vui, với nhà quản lý là bước cải cách mạnh mẽ. Nhưng để chính sách thực sự hiệu quả, cần minh bạch thông tin, đào tạo cán bộ, tăng cường giám sát và ứng dụng công nghệ. Chính xác, nếu thực hiện tốt, đây là bước ngoặt trong quản lý đất đai Việt Nam trong thập kỷ tới, gần dân hơn, thủ tục gọn nhẹ hơn, quyền lợi người dân được bảo vệ tối đa. Cảm ơn anh Phan Anh đã chia sẻ đầy đủ, dễ hiểu. Các bạn nghe podcast nhớ đăng ký kênh web Giáo dục TV để không bỏ lỡ các phân tích cập nhật về luật đất đai, bất động sản và tài chính nhé. Và nếu bạn có câu hỏi nào cần giải đáp, hãy để lại comment ở phần bình luận, chúng tôi sẽ giải đáp sớm nhất có thể. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video hấp dẫn tiếp theo.